Hello các bạn, hôm nay mình đã nhập hàng về cho một sợi quay nha. Và đầu tiên đó chính là một em Crown này đó. Mình có hai em đây các bạn. Hai em này có cái bao bì luôn nha. Đây là cái bao bì của nó nha các bạn. Đây là cái bao bì của nó. Rất là đẹp, một em như này với giá là 17.000 nha. Tiếp theo đó chính là em Panda nha các bạn. Panda em Panda nha các bạn, mình có hai em, một em con gái, một em con trai, cũng có cái bao bì luôn. Mình có bao bì luôn các bạn. Đây cũng có bao bì luôn. Hai em cũng với giá là 17.000 luôn nha. Tiếp theo đó chính là hai em kem đầu thu. Mình có hai em thôi. Đây, mấy em này rất thơm đấy các bạn. Bây giờ mấy em mình quay cũng thơm lắm. Rồi nha, em này thì giá là 25k nha các bạn. Rồi tiếp theo là cái em này là em Lelekuma, cũng có packaging luôn nha. Lột cũng có bao bì luôn, có bao bì luôn nha các bạn. Đây cũng vậy luôn. Và em này giá là 18k, 8k nha. Và theo mình có cái động lực, mình có nhiều lắm mà tại giờ mình đem ba cái lên thôi, chứ mình còn rất nhiều nha các bạn. Một hũ như thế này 8.000 nha các bạn, 8.000 một hũ, có đủ thứ màu luôn nha, chỉ có màu đen với màu trắng thôi. Rồi tiếp theo đó chính là em bánh mì 3 khối mini, bánh mì 3 khối mini nha các bạn. Đây, em này giá là 19.000. Em này rất slow nhớ bạn. Rồi tiếp theo là em này cái giá là 18.000 nha các bạn. 18.000, này giá 18.000 nha. Rồi tiếp theo đó chính là cái em slam cũng gọi slam nha, nhưng mà tại giờ rồi đây là slam con thú. Mình có đủ màu nha bạn. 8.000 một hộp, 8.000 một hộp nha. Tiếp theo là em này là nguồn. Nếu các bạn mua nhiều thì mình mới nhập hàng về nhiều nha, tại mình mới bán á. Đây, em nguồn này rất là bự nha các bạn, rất là bự nhưng mà nó lại rất là rẻ. Đây. Rồi em này thì với giá là 40.000 nha các bạn, 40.000 rất là bự luôn các bạn, thơm nữa. Rồi tiếp theo đó chính là em ớt cua. Đây, ớt chua nha các bạn, ớt chua này rất là mềm và thơm luôn. Slow đúng rồi các bạn, nhìn nè, rất là slow luôn. Rồi em này giá là 75.000 nha, tại vì nó hàng chất lượng đó, nên là nó đắt một chút xíu. Và tiếp theo đó chính là em này là em các bạn đợi một chút. Tiếp theo là em này là hamburger. Hamburger cũng rất là slow, nó thơm mùi giống như là thơm mùi gì nhưng mà cũng không biết, nó dạng mùi bánh á. Em này cũng với giá là 40.000 giống như cái em rùa luôn nha các bạn. Tiếp theo đó chính là em này là em gì đây ta? Em này là em gì đó, mình quên tên nó mất tiêu. Cái gì ta? Gấu rau, đúng rồi, gấu nâu á.
sẽ đem đi đổi lại với người ta bán thì đổi. Rồi mình sẽ lấy cái này mình bóp để các bạn xem trước khi mình đi đổi. Rồi em này giá là 55k nha các bạn, 55k nha. Oh no. Các bạn yên tâm đi nha, mình không có bán cái này đâu, mình sẽ đem đổi của em này để em này nó bị rách này. Rồi và tiếp theo đó chính là em mấy cái em mà mấy em trứng cái gì đó ta, trứng hạt nở các bạn ơi. Này đổi đó là 25k. Mình có đủ nha, nho nè, này là nho, rồi cam có, rồi cái gì nữa ta, dâu nữa. Rồi em như thế này với là 25.000 nha các bạn. Là video